Ông Trump kiện cháu gái và báo New York Times đòi 100 triệu đô la. Tòa án châu Âu kết luận Nga đứng sau vụ ám sát cựu điệp viên KGB. Tổng thống Biden luống cuống sau khi gọi ông Putin là kẻ sát nhân. Nhà cửa hư hại ở Melbourne sau trận động đất mạnh bậc nhất lịch sử Úc. Đức phẫn nộ với nghi phạm bắn chết nhân viên trạm xăng vì bị bắt đeo khẩu trang. Phụ nữ blogger Mỹ chết bí ẩn ở rừng quốc gia, bị sát hại, hồn phu vẫn mất tích. Khoảnh khắc dung nham núi lửa tràn xuống bể bơi ở Tây Ban Nha. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Cựu Tổng thống Donald Trump hôm thứ Ba 21 tháng 9 đệ đơn kiện cháu gái Mary Trump, báo New York Times và 3 phóng viên của tòa soạn này liên quan đến chuỗi bài viết năm 2018 đã công bố hồ sơ thuế của ông Trump. Cựu Tổng thống cho rằng cháu ruột và các nhà báo đã tham gia vào một âm mưu quỷ quyệt để có được những hồ sơ thuế nhạy cảm với động cơ là tư thù cá nhân. Đơn kiện đã nộp lên tòa án hạt Dutchess, bang New York, nêu rõ tên của 3 phóng viên báo New York Times. Những cây bút vào năm 2018 đã đăng chuỗi bài viết phơi bày những thông tin thuế và tài chính mà ông Trump đã không muốn công khai suốt nhiều năm. Theo các bài báo, ông Trump đã sở hữu khoản tiền ít nhất là 413 triệu đô la theo giá trị hiện tại, nhờ thừa hưởng đế chế kinh doanh bất động sản của bố và thông qua tránh thuế. Nhóm phóng viên The Times đạt được giải báo chí Pulitzer, hạng mục phóng sự giải thích cho loạt bài làm rõ hồ sơ thuế của gia đình tỷ phú Trump. Tuy nhiên, trong đơn kiện mới đây, ông Trump ghi rõ cháu gái Mary đã ký thỏa thuận không tiết lộ vào năm 2001 và đã vi phạm điều này khi tuồn hồ sơ thuế từ văn phòng luật sư của mình cho các phóng viên tờ New York Times. Cựu Tổng thống cũng khẳng định các phóng viên đã biết rõ về các thỏa thuận không tiết lộ trong gia đình Trump, nhưng vẫn không ngừng nỗ lực moi thông tin từ Mary và tìm cách để lợi dụng lỗ hổng của các thỏa thuận. Theo tờ Daily Beast, ông Trump đang muốn các bên liên quan phải bồi thường tổn thất không dưới 100 triệu đô la. Bình luận về vụ kiện, Mary Trump nói với Daily Beast rằng, "Tôi nghĩ ông ấy là người thất bại, đang cố gắng làm hết trò này đến trò khác." Người phát ngôn báo New York Times cho rằng, việc đưa tin của tòa soạn về hồ sơ thuế của ông Trump là nhằm cung cấp những thông tin phục vụ lợi ích của công chúng. Đơn kiện này là nỗ lực để bịt miệng các tổ chức tin tức độc lập và chúng tôi đang lên kế hoạch phản ứng mạnh mẽ hơn để chống lại điều đó. Quyển sách Peril hiểm họa vừa phát hành của hai nhà báo Washington Post đang liên tục làm dậy sóng dư luận khi hé lộ nhiều bí mật chấn động phía sau vũ đài chính trị Mỹ, dù chưa có bằng chứng cụ thể. Trong đó, quyển sách được đề cập đến cuộc gọi đầu tiên giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden với người đồng cấp Nga Vladimir Putin vào ngày 13 tháng 4. Ông Putin nói thẳng, "Tôi thất vọng vì ông gọi tôi là kẻ sát nhân." Chỉ vài tuần trước đó, ông Biden trả lời phỏng vấn trên đài ABC và được hỏi liệu có nghĩ Tổng thống Nga là kẻ sát nhân hay không. Ông Biden đáp, tôi nghĩ vậy. Bình luận của Tổng thống Mỹ đã tạo nên căng thẳng chất chồng trong mối quan hệ với ông Putin. Theo quyển sách của hai phóng viên tờ Post, ông Biden đã tỏ ra luống cuống khi đứng trước sự thẳng thắn của ông Putin. Nhà lãnh đạo Mỹ phân trần câu nói của mình, "Không có toan trách trước. Tôi được hỏi và đã trả lời." Đó là cuộc phỏng vấn về một chủ đề hoàn toàn khác. Sau đó, ông Putin bật cười trên truyền thông. Ông Putin cũng bình luận ẩn ý rằng lời cáo buộc sát nhân của Tổng thống Biden chẳng khác gì suy bụng ta ra bụng người. Đó là tật xấu thường gặp mà thôi. Đến tháng 6, hai nhà lãnh đạo gặp trực tiếp trong hội nghị thượng đỉnh ở Geneva. Hai phóng viên tờ Post cũng khẳng định nhóm cố vấn của ông Biden đã xây dựng một bức tường bảo vệ Tổng thống khỏi những tình huống mất mặt bằng cách né tránh những sự kiện không có kịch bản và cuộc phỏng vấn kéo dài. Các chi tiết này đang được nhiều báo đài của Mỹ đưa tin, dù cho quyển sách Peril bị nghi ngờ về tính xác thực. Hình ảnh từ trên cao cho thấy các tòa nhà bị hư hại ở Melbourne, Úc sau khi động đất mạnh làm rung chuyển thành phố vào sáng sớm hôm nay, 22 tháng 9. Theo Reuters, đây là một trong những địa chấn mạnh nhất được ghi nhận ở Úc. Hiện giờ, nhiều đống đổ nát vẫn nằm ngổn ngang trên các khu phố mua sắm ở Melbourne, trong khi cư dân ở khu phía bắc thành phố nói rằng họ bị mất điện và nhiều người đã di tản. Tâm chấn nằm ở thị trấn miền quê Mansfield, bang Victoria, cách Melbourne khoảng 200 km về hướng đông bắc, ở độ sâu 10 km. Một dư chấn mạnh 4 độ Richter cũng đã được ghi nhận.
Thủ tướng Úc Scott Morrison hiện đang có chuyến thăm tới Mỹ, nói với các phóng viên ở Washington rằng đến hiện tại chúng tôi không ghi nhận thương vong nghiêm trọng. Chúng tôi hy vọng sẽ không có tin tức xấu. Động đất nói chung hiếm xảy ra ở khu vực đông dân cư miền đông nước Úc do vị trí nằm ở giữa mảng kiến tạo Indonesia, Úc. Vì vậy, người dân xứ sở chuột túi không khỏi hoang mang với trận động đất 6 độ sáng nay, còn mạnh hơn cơn địa chấn gây thương vong nhiều nhất lịch sử nước Úc. Đó là trận động đất mạnh 5,6 độ Richter ở Newcastle năm 1989, khiến cho 13 người tử vong. Cả nước Đức đang sốc nặng khi một nhân viên trạm xăng 20 tuổi bị bắn tử vong chỉ vì yêu cầu khách hàng đeo khẩu trang. Vụ án mạng xảy ra vào tối thứ Bảy ngày 18 tháng 9, nhưng chỉ vừa được truyền thông công bố đầu tuần này. Theo cảnh sát thành phố Trier, miền Tây nước Đức cho biết, nam nghi phạm 49 tuổi đã đi vào trạm xăng ở gần biên giới Luxembourg vào khoảng 7 giờ 45 phút tối. Thấy người này không đeo khẩu trang và làm trái quy định của chính phủ, nhân viên trạm xăng đã yêu cầu người đàn ông đeo khẩu trang. Hai bên tranh cãi ngắn gọn, sau đó khách hàng rời đi. Tuy nhiên, ông ta trở lại trạm xăng lúc 9 giờ 25 phút tối. Cùng ngày, lần này có đeo khẩu trang. Trên đường ra về, ông ta bất ngờ tháo khẩu trang, nói vài lời với nạn nhân rồi rút súng bắn anh tử vong tại chỗ. Truyền thông Đức cho biết, giới chức đang điều tra nguồn gốc hung khí gây án vì người đàn ông không có giấy phép sở hữu súng. Cảnh sát cho rằng nghi phạm tức giận vì bị từ chối phục vụ trong lần đầu tiên tới trạm xăng và bị bắt đeo khẩu trang. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace hôm 21 tháng 9 đã gửi lời xin lỗi về vụ rò rỉ dữ liệu của các thông dịch viên người Afghanistan đang tìm cách di dân đến Anh sau khi Taliban giành quyền kiểm soát đất nước và phương Tây rút quân. Vụ rò rỉ liên quan đến một email chứa thông tin của hơn 250 thông dịch viên và những người Afghanistan khác từng giúp đỡ chính phủ Anh. Thông tin bị lan truyền trên mạng và có thể khiến cho Taliban biết nơi cần tìm đến để trả thù. Đài BBC dẫn lời một thông dịch viên cho biết, sai lầm tai hại này có thể khiến cho các thông dịch viên mất mạng ở Afghanistan. Bộ trưởng Wallace cũng nói sai lầm lần này không thể chấp nhận, bày tỏ sự hối tiếc và cho biết đang điều tra. Ông cũng khuyến cáo những người bị lộ thông tin cần ngay lập tức thay đổi địa chỉ email. Hiện các cơ quan tình báo Anh đang đánh giá mức độ nguy hiểm của sự việc. Một vụ án liên quan nhà ngoại giao Mỹ đang gây tranh cãi. Theo đó, nạn nhân Harrington, 19 tuổi, thiệt mạng sau khi mô tô của anh va chạm với xe hơi do bà Anne Sakolas điều khiển gần căn cứ không quân Croston, được Mỹ sử dụng ở hạt Northamptonshire, nước Anh. Vợ chồng nhà ngoại giao Sakolas rời Anh về Mỹ ngay sau vụ tai nạn và tuyên bố quyền miễn trừ khởi tố hình sự. Phía Mỹ cũng từ chối dẫn độ bà Sakolas. Nhưng hiện giờ, gia đình nạn nhân với sự hỗ trợ của chính phủ Anh đang muốn đòi lại công lý cho con trai đã khuất của mình. Ngoại trưởng Anh Liz Truss đã nêu vấn đề này trong cuộc gặp với người đồng cấp Mỹ là Antony Blinken vào hôm thứ Hai 20 tháng 9. Phát ngôn viên cho gia đình nạn nhân cho biết một thỏa thuận hòa giải dân sự đã được thống nhất giữa các bên nhưng không nêu chi tiết. Gia đình Dunn khẳng định bà Sakolas đã lái chiếc xe sai làn đường vào thời điểm gây tai nạn. Luật sư năm 2020 cho biết bà Sakolas sẽ không tình nguyện trở lại Anh và đối diện án tù cho một tai nạn thảm khốc nhưng không cố ý. Đầu năm nay, cựu Ngoại trưởng Dominic Raab cho biết giới chức Anh sẽ tìm cách tiến hành phiên tòa trực tuyến hay một số hành động pháp lý khác để phần nào an ủi và đòi lại công bằng cho gia đình Dunn. Cập nhật về diễn biến mới nhất trong vụ điều tra cái chết bí ẩn của nữ blogger Gabby Petito. Cục điều tra Liên bang Mỹ FBI hôm thứ Ba 21 tháng 9 xác nhận thi thể được tìm thấy ở vườn quốc gia Wyoming chính là cô Petito. Khám nghiệm tử thi cho thấy nạn nhân qua đời do bị sát hại. Nguyên nhân tử vong cụ thể chưa được nêu rõ. Vụ mất tích của Petito gây chấn động báo đài Mỹ. Gia đình nữ blogger 22 tuổi báo cáo cô mất tích vào ngày 11 tháng này, 10 ngày sau khi hôn phu Brian Laundrie một mình trở về nhà bố mẹ ở bang Florida. Cảnh sát bang Utah đã tiếp cận cặp đôi này vào ngày 12 tháng 9 khi họ đang lái xe van đi dọc nước Mỹ. Nhận được cuộc gọi khẩn cấp 911, cảnh sát có mặt và cho biết Laundrie đã tát và đánh hôn thê của mình. Sau đó, cặp đôi lên xe rời đi. Trong một video do cảnh sát ghi lại, nạn nhân Petito bật khóc khi cô kể về cuộc tranh cãi với hôn phu rằng cô đã trở nên quá thực dụng. Hiện nhà điều tra đang xác định Laundrie, 23 tuổi, là đối tượng có liên quan trong vụ án, nhưng anh ta đã biến mất không dấu vết. Bố mẹ nói với đặc vụ FBI họ nhìn thấy Laundrie lần cuối vào khoảng một tuần trước, đang lên kế hoạch thám hiểm vùng hoang dã Canton, rộng gần 10.000 hectare. Trước khi biến mất, Laundrie từ chối trả lời câu hỏi của cảnh sát và muốn tham vấn luật sư. Hôm thứ Hai, cảnh sát đến nhà của bố mẹ của người đàn ông,
thu giữ nhiều hộp giấy và chiếc xe Ford Mustang để phục vụ điều tra. Một video được ghi lại bởi máy bay không người lái cho thấy dung nham từ núi lửa trên đảo La Palma, hòn đảo phía tây bắc trong quần đảo Canary của Tây Ban Nha, đã chảy xuống một bể bơi khiến cho nước sôi sục và bốc hơi ngùn ngụt vào hôm 20 tháng 9. Núi lửa bắt đầu phun trào vào hôm Chủ nhật ngày 19 tháng 9, bắn dung nham cao hàng trăm mét lên không trung, nhấn chìm các khu rừng. Hiện dòng nham thạch vẫn đang chảy qua một khu vực dân cư thưa thớt của La Palma. Những ngày trước đó, khu vực này cũng đã rung chuyển bởi trận động đất. Dung nham được dự báo sẽ chảy ra Đại Tây Dương và tạo ra đám mây khí nóng độc hại kéo theo các vụ nổ. Tính đến ngày 21 tháng 9, dòng nham thạch đã tràn qua diện tích 103 hectare trên hòn đảo, tàn phá 166 ngôi nhà. Cách đây 50 năm, vụ phun trào núi lửa đầu tiên của quần đảo Canary cũng đã phá hủy hàng loạt ngôi nhà. Khoảng 6.000 trong số 80.000 người dân sống trên đảo đã buộc phải rời bỏ nhà cửa để đảm bảo an toàn. Vaccine ngừa COVID-19 của hãng Johnson & Johnson là loại đầu tiên trên thế giới chỉ yêu cầu tiêm một liều duy nhất. Tuy nhiên, giữa cuộc tranh luận về sự cần thiết của liều bổ sung, Johnson & Johnson cho biết mũi tiêm vaccine COVID-19 thứ hai của hãng sẽ tăng cường khả năng bảo vệ. Hôm 21 tháng 9, Johnson & Johnson vừa tuyên bố kết quả thử nghiệm của hãng này tại Mỹ cho thấy khi tiêm liều vaccine COVID-19 Johnson & Johnson thứ hai khoảng 2 tháng sau khi tiêm đầu tiên, hiệu quả miễn dịch sẽ tăng lên 49%, kháng lại các triệu chứng bệnh từ trung bình đến nặng, cao hơn nhiều so với một liều duy nhất, cung cấp khả năng bảo vệ 70%. Hãng lưu ý, khoảng cách giữa 2 lần tiêm càng lâu thì hiệu quả miễn dịch càng cao. Cụ thể, nếu tiêm mũi tăng cường 2 tháng sau liều đầu tiên thì nồng độ kháng thể sẽ tăng từ 4 đến 6 lần. Nếu tiêm mũi 2 sau 6 tháng thì lượng kháng thể đã tăng vọt gấp 12 lần. Johnson & Johnson đã gửi dữ liệu lên Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA. Cho đến nay, chỉ có Pfizer-BioNTech đã gửi đủ dữ liệu để đánh giá về các mũi tiêm tăng cường. Hôm 21 tháng 9, các nhà chức trách ở thành phố phía tây bắc Trikala, Hy Lạp đã thử nghiệm dùng máy bay không người lái vận chuyển thuốc đến các khu vực hẻo lánh trong khu vực. Đây là một phần của dự án do châu Âu tài trợ, có tên là Harmony, nhằm hỗ trợ các nhu yếu phẩm cho người dân ở những nơi bị cô lập bằng phương thức vận chuyển thân thiện với môi trường hơn, giảm thải carbon và không gây ra thêm sức ép lên hệ thống giao thông. Hiện Hy Lạp có rất nhiều ngôi làng miền núi bị cô lập. Vào mùa đông, nếu tuyết rơi dày đặc, hệ thống điện ở những nơi này sẽ bị ngắt. Cùng với đó, nước này cũng đang đối mặt với tình trạng giao thông tắc nghẽn về hệ thống giao thông công cộng kém, phương tiện di chuyển cá nhân ngày càng nhiều. Do đó, Harmony được xem là cứu cánh cho Hy Lạp. Chuyến bay thử nghiệm đầu tiên đã khởi hành từ Trikala và hạ cánh bên ngoài một hiệu thuốc, sau đó đáp xuống một cánh đồng thuộc làng Kleptokaya, cách đó khoảng 3 km. Thị trưởng Trikala Dimitri Papaterios chia sẻ, công nghệ có thể tạo ra nhiều giải pháp thú vị cho những vấn đề mà chúng ta gặp phải. Hôm nay chúng tôi vận chuyển thuốc đến một hiệu thuốc gần đó. Ngày mai có thể là cung ứng thuốc cho các trường hợp khẩn cấp. Chỉ cần dám thử thì sẽ thành công. Suốt cuộc đời mình, ông Mohammad Malas, người Jordan, luôn ấp ủ giấc mơ được lái máy bay. Tuy nhiên, cuộc sống mưu sinh đã khiến ông tạm gác lại mong muốn của mình. Giờ đây, ở độ tuổi 70, ông đã hiện thực hóa niềm mong mỏi bấy lâu bằng việc chế tạo một thiết bị mô phỏng bay trong tầng hầm của nhà mình. Thế là ông có thể sống với niềm đam mê của mình mỗi ngày. Ông Malas đã làm công việc quản lý bệnh viện trong 40 năm. Ông đã tiết kiệm tiền để có được giấy phép lái máy bay một động cơ của một học viện hàng không Amman. Ông bắt đầu chế tạo buồng lái của mình vài năm trước khi nghỉ hưu và mất 4 năm nghiên cứu chuyên sâu về bản thiết kế máy bay trước khi dần hoàn thiện nó. Chiếc buồng lái đặc biệt này được trang bị các thiết bị mô phỏng giúp ông có cảm giác tự mình điều khiển máy bay và đưa ra các hành khách giả định đi vòng quanh thế giới. Chúng tôi sẽ cập nhật sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FPNC. Xin mời quý vị đón xem.